Đây, đây là mùng 6 tháng 2 2010 đây. Tuyết dữ chưa? Đây là ngày thứ hai tuyết đây. Đây rừng phụ này. Rừng chính này. Wow. Tuyết nhiều, yes sir. Wow. Đây là cái mặt đường này, đây thôn Thư đây. Đó. Thường là chạm đất mà sao không thấy gì hết. Nhà đây. Wow. Xe đây. Xe kia trong garage.